trạ pru sơ ba chi này vật đực và này và khang khối đi bông lan từ trên bông lan vào bông lan ở đây thả lan xa và thằng lớn nó mà sinh lan này đã cần lấy và cái lệ một cái lệ khôi cái lệ một cái lệ khôi là ọp lên anh ấy cái lệ khôi anh ấy pi đục thả này theo một con pun sơ ba chi